Hết xử không? Hết xử đi. Ok, xin chào tất cả mọi người. Thì mình tên là Lộc. Hiện tại mình đang làm việc trong về lĩnh vực truyền thông quảng cáo và chuyên ngành của mình là về sáng tạo. Thì hôm nay rất là vui được đến đây để mà trò chuyện cùng mọi người về sáng tạo và cuộc sống. Mọi người khỏe không ạ? Mọi người cảm thấy khỏe không ạ? Một ngày chủ nhật như thế này mà mình phải ngồi đây hưởng máy lạnh thay vì đi cà phê ở ngoài Hồ Tây thì hơi buồn ha. Thành ra là Lộc mong là mọi người lắng nghe cái bài chia sẻ của Lộc với tinh thần giống như là mình đang đi cà phê, chứ đừng có với cái tinh thần là mình đi TED Talk, nó sẽ nghiêm túc lắm nha. Ok. Rồi, nói về sáng tạo và cuộc sống đi thì từ những cái kinh nghiệm trong đời sống cũng như là trong công việc, Lộc nhận thấy là tất cả mọi người ở đây ai cũng có thể trở thành một người sáng tạo cả. Cuộc sống mà, sơ hở là sáng tạo thôi. Ý tưởng lúc nào nó cũng tới bất ngờ, mình không có lường trước được. Cứ sơ hở là sáng tạo. Vậy thì cuộc sống là cái gì? Mình lên Google mình search thử cuộc sống, nhiều khi mình đọc hết kết quả mình cũng biết nó là cái gì đâu. Mà Lộc cũng chưa có đủ tuổi để mà nói là cuộc sống là gì cả. Thành ra là ai hỏi Lộc cuộc sống là gì thì Lộc chỉ trả lời đơn giản thôi. Tối đi ngủ, sáng ngủ dậy được thì đó là cuộc sống. Nói chung sáng mơ mình ngủ dậy đúng không? Mắt mình còn mở, mũi mình còn thở, miệng mình còn hôi thì đó là cuộc sống. Là mình còn sống là mình là cuộc sống rồi. Ok, cuộc sống là như thế. Vậy sáng tạo là cái gì? Sáng dậy tạo ra cái gì đó là sáng tạo thôi. Bất cứ thứ gì mình tạo thì nó là sáng tạo cả. Ngay cả mình ngủ dậy mình phả ra một hơi thở, đó cũng là sáng tạo rồi. Mình còn thở là mình còn sáng tạo. Ít nhất là khi mình so sánh với những người đã tắt thở, đúng không? Thì tại sao cuộc sống lại cần sáng tạo nha? Cuộc sống là lúc nào chẳng bất ổn, lúc nào cũng có vấn đề để mà mình cần cái sự sáng tạo xuất hiện để giải quyết hết đó. Mấy trăm năm trước con người đi bộ không đâu biết xe cộ phương tiện là gì đâu, thành ra người ta mới sáng tạo ra cái xe đạp để mình đi. Đạp xe mỏi chân quá, sáng tạo ra cái xe máy, đi xe máy ngoài đường bụi bặm nhiều, tiêu UV đen da, sáng tạo ra cái ô tô đi từ Sài Gòn ra Hà Nội mất tới mấy ngày, quá bất tiện, sáng tạo ra cái máy bay. Một cái máy bay cũng chỉ bay vòng vòng trên trái đất thôi à, nó không bay đi đâu được hết. Người ta mới sáng tạo ra cái tàu không gian để mà khám phá vũ trụ, giống như là bài chia sẻ của thầy Thuận hồi sáng này, đúng không? Xong rồi khi mà mình sáng tạo để mình giải quyết vấn đề trong cuộc sống á, nó còn là một cái biểu hiện để cho thấy là cái cuộc sống của mình nó càng ngày nó càng tiến hóa, nó càng phát triển hơn nữa. Từ ăn lông ở lỗ, nhờ có sáng tạo mình bắt đầu mình ăn no mặc ấm, rồi bắt đầu ăn ngon mặc đẹp, bắt đầu bị bí phèo, bị béo phì ra đó, thì bắt đầu là ăn kiêng mặc mốt. Mình ăn kiêng mặc mốt rồi cái mình thấy là ok, mặc mốt bắt đầu nó có thời trang nhanh, nó có fast fashion, nó tổn hại với môi trường quá đi. Tôi mới bắt đầu là ok, ăn xanh sống sạch, ăn theo chế độ, mặc đồ bền vững, giống như là bài chia sẻ của chị Thư Vũ hồi sáng này luôn. Là sự sáng tạo nó đáp ứng mọi cái nhu cầu trong cuộc sống của mình và nó giúp cuộc sống của mình tốt đẹp hơn. Có những cái phát minh á, mà mọi người thấy là có những cái sản phẩm mà những cái phát minh nó thay thế luôn những cái động từ trong cuộc sống của mình á. Chắc chắn những câu này ai cũng phải nói mỗi ngày. Tấm nó đẹp á, em drop cho em nha anh. Hay là gì nữa ta? Cái hợp đồng đó chị gửi Zalo em check cho chị nha. Anh ơi, bữa nay ba mẹ em đi hết còn có mình em, nhà anh qua Netflix and chill đi. Thôi cái này không mua đâu, trên Shopee rẻ hơn, không cần. Đó, thì mình thấy là sự sáng tạo cốt lõi là chỉ để làm gì? Để làm cho cuộc sống của mình tốt đẹp hơn. Sáng tạo mà không làm cho cuộc sống tốt đẹp hơn thì đó là tối tạo chứ không phải là sáng tạo. Vậy thì cuộc sống cần sáng tạo, vậy thì sáng tạo cũng cần lại cuộc sống. Tại sao? Tại vì sáng tạo chỉ là cách mình kể một câu chuyện thôi, còn câu chuyện đó là gì đó mới là cuộc sống. Mọi người nghe chị Thư trình bày hồi sáng này rồi đúng không? Thì mọi người sẽ thấy là mọi người có đi mua đồ si không? Ở trong Sài Gòn thì Lộc hay đi qua chợ Bàn Cờ, chợ Bà Chiểu, còn ngoài này chắc là mọi người hay đi ô chợ Dừa với lại chợ Đông Tác, đúng không? Thì đó, cái mớ đồ si mà người ta khui thùng ra người ta để đó là cái trải nghiệm của mình trong cuộc sống. Mình càng moi móc ra mình sẽ kiếm được cái item mà mình thích nhất, thì đó chính là cái ý tưởng sáng tạo phù hợp nhất mà mình có thể có được. Thì càng sống mình càng đi mua đồ si, mình càng đi tập gym, mình càng đi đổ rác, mình càng đi đu idol, mình càng đi hẹn hò, mình càng đi đâu đó thì cái trải nghiệm của mình càng nhiều, thì khi đó mình sẽ có dễ dàng kiếm được cái ý tưởng của mình cho sáng tạo. Thì với Lộc, cảm hứng và ý tưởng thì cái cảm hứng nó quan trọng hơn, tại vì nó chính là cái tiền đề để tạo ra cái ý tưởng, thay đổi những cái góc nhìn và cái mục đích của mình khi mà mình sáng tạo. Cuộc sống cần sáng tạo cần cuộc sống. Vậy thì cái mối quan hệ của hai thứ này nó như thế nào ta? Nó là một mối quan hệ tuần hoàn nha, tức là nó không có cố định là một bên cho một bên nhận.
Nó là mối quan hệ mập mờ á, mọi người hay kêu là mập mờ á, cứ bên cho bên nhận luôn phiên linh hoạt, ở trên ở dưới, không ai dưới ở trên hết á. Thì nó cứ liên tục, nó cứ nhảy qua nhảy lại, nó là một vòng luân hồi theo cái triết lý đạo Phật gọi là luân hồi đó. Thì vậy thì bây giờ khi mà mình sáng tạo, mình cứ nghĩ là giờ làm sao để cái ý tưởng này của mình nó gần gũi với cuộc sống ta, không biết bây giờ làm gì để cho sự sáng tạo gặp gỡ cuộc sống? Làm gì cũng được hết á, làm này làm kia nè. Cuộc sống thì luôn đơn giản, but people make it complicated, đúng không? Câu đó nghe quen lắm đúng không? Nhưng mà câu đó đúng nha. Mọi sự việc trong cuộc sống rất là đơn giản, chỉ có con người làm nó phức tạp lên thôi. Cái sự phức tạp của cuộc sống là ở chỗ nào biết không? Là nó có quá nhiều lựa chọn. Sáng tạo gần gũi với cuộc sống, mà cuộc sống có quá nhiều lựa chọn. Mỗi người, thậm chí cả Lộc, ngay cả những người ở đây nữa, rất là nhiều người chúng ta gặp cái vấn đề khi mà mình lựa chọn một cái gì đó, đúng không? Mình phải đắn đo, phân vân, phân biệt đúng sai, coi cái nào lợi hơn, cái nào lời hơn cho mình. Nhất là mấy người mà cung Thiên Bình, cung Song Tử rồi cung Sử Nữ đâu đó, xô luôn. Những người đó là cứ không thể nào đưa ra được quyết định. Thì khi mà mình đơn giản hóa vấn đề đi á, thì mình tiết kiệm được cái thời gian để mình ngồi đắn đo và mình đưa ra quyết định nhanh hơn. Thì khi đó mình sẽ đi tới cái ý tưởng của mình nhanh hơn. Đó là bước đầu tiên. Sau đó thì sự đơn giản thì thường hay đi chung với gì ta? Với sự chân thành. Thay vì làm sự chân thành là như thế nào? Mọi người hay đi ra đường, mọi người thấy là có rất là nhiều biển hiệu hàng quán, đúng không? Nào là quán ăn này, quán nước nọ, trà sữa đêm mê, cà phê đê tiện gì đó, không biết. Nhưng mà tự nhiên mình thấy có những cái quán người ta mở ra, người ta không biết đặt tên gì, người ta để là ở đây có bán lòng xào dưa, ở đây có bán cà phê ngon hơn người yêu cũ của bạn hay gì đó. Thì mình cảm thấy là ok, chỗ này có bán cà phê mà nó claim là nó ngon rồi. Thì tự nhiên cái mình cảm thấy là mình được tác động vào, mình tin tưởng nó hơn, bảo đảm uy tín. Cũng chung một công thức đó, mọi người sẽ thấy là có rất nhiều hãng mỹ phẩm, người ta làm những cái quảng cáo triệu đô, hình ảnh rồi kỹ xảo quá nhiều, xong tự nhiên cái bật ra cái lượt view của những cái đó không bao giờ bằng một cái review chân thật của một chị nào đó mà mọi người hay lướt hàng đêm á. Cái chị mà đó đúng không? Rồi khi mà mình có sự đơn giản và chân thành rồi,เราmuốn đề cập tới một chuyện tiếp theo, sự quan sát. Mọi người thường quan sát gì trong cuộc sống của mình? Cây lá, nhà cửa, ngã ba ngã tư, phương tiện giao thông, người này người kia. Chứ Lộc đi làm hay đi học, Lộc hay quan sát crush của Lộc lắm. Ở đây có ai đang có crush không ạ? Có không? Giơ tay lên giùm cái đi ạ. Có, đang hỏi có hay không thôi, chứ có hỏi crush là ai đâu mà sợ. Giơ hết lên đi, lỡ đâu ta thấy. Ok, mình có crush á, có phải là khi mà mình có crush là mình hay lên mạng xã hội của người ta á, mình vô mình stalk không? Mình stalk coi hồi xưa nhìn sao, bây giờ nhìn sao. Mình coi story này đi đâu, chỗ kia làm nào thả tim mấy cái hình này hình nọ cái thứ. Xong cái về cái ví dụ như phát hiện ra anh này thích màu xanh, anh này thích chạy bộ, thích đạp xe đạp, anh này thích ngắm hoàng hôn. Xong là nguyên một tuần sau đó tự nhiên cái feed của mình toàn là đồ màu xanh không. Xong qua bữa sau nữa cái tự nhiên bình thường ở nhà lười chảy thay ra ngồi ở nhà coi Netflix rồi các thứ không, tự nhiên bữa đó hứng lên thay vì rủ bạn đi trà sữa, ê mày ra Hồ Tây đạp xe với tao đi. Xong cái cuối ngày screenshot lại cái màn hình của sức khỏe, hôm nay bạn đã đạp được 15 cây vòng quanh Hồ Tây, up lên no pain no gain. Wow. Cái sự sao chép tính cách đó thực ra nó cũng là một cách sáng tạo đó mọi người. Nhìn thì sao chép nha, không có gì mới mẻ hết đấy, nhưng mà nó là một cách sáng tạo để chi? Để mình tiếp thị bản thân mình tới đối tượng mình cần bán thân á. Người ta có mua hay không thì trời độ không biết, nhưng mà đó là một cách để mình tiếp cận tới người ta. Và nó xuất phát từ sự quan sát. Ngày xưa Lộc nhận được một cái đề bài là mình phải viết quảng cáo cho một cái chai nước rửa tay. Nước rửa tay mà làm cho tay sạch, tay đẹp thì dễ quá rồi, ai chẳng nói được. Ngồi nghĩ một ngày không biết phải làm gì. Tối đi coi phim vô gặp anh kia dắt chị kia đi, hai người ngồi kế bên Lộc nắm tay nhau cả buổi, vừa nắm vừa mân mê vuốt tóc dựa vai cái thứ. Mình nhìn mình tức kinh khủng luôn, tại mình không có ai làm vậy. Xong cái mình nhìn như vậy rồi cái mình nhớ mình tự nhiên mình nảy ra một ý là bây giờ mình phải giữ cho bàn tay của mình thật là đẹp để sau này người yêu mình nắm. Chứ tay mình mà thô ráp dễ gì được mân mê như chị đó, đúng không? Xong cái mình phát hiện ra nữa là anh này đi làm về xong mới dắt chị này đi xem phim, xong đi nắm tay chị. Tức là một ngày anh đi làm, anh đi kiếm tiền, anh bắt tay qua biết bao nhiêu người rồi. Là trong đó lúc đó trong đầu Lộc nghĩ liền là rửa tay chưa nắm tay con gái nhành tay cho nội. Nãy mới thấy đi vệ sinh trong toilet xong luôn á, không biết có rửa tay chưa mà nắm nguyên một buổi. Phát hiện ra bây giờ đi ra ngoài kiếm tiền hay là kiếm tình yêu thì bàn tay là thứ đầu tiên người ta nắm.
Đúng không? Đúng không? Về mua kem dưỡng tay liền nha. Bàn tay ta làm nên tất cả nha. Thành ra là cái chai nước rửa tay đó nó giúp cho người ta có tình lẫn có tiền. Còn Lộc thì có bài nợ, tại bữa đó đi coi phim Xuất Cuối về trễ deadline luôn. Đó là khi mà mình quan sát được mọi thứ á, thì mình sẽ khơi gợi được cảm xúc trong mọi thứ ra luôn. Thì mọi người ở đây, như anh Trịnh Đình Lê Minh hồi sáng này cũng có trình bày với mọi người rồi đó. Đó là điện ảnh là một cái phương tiện để mà truyền tải cảm xúc đến khán giả. Thì mọi người sẽ thấy là có những cái bộ phim, nhất là phim hoạt hình nha, người ta có xe hơi, thế giới xe hơi, Cars á, là người ta đặt vấn đề là khi xe hơi có cảm xúc. Finding Nemo đặt vấn đề là khi con cá vàng có cảm xúc. Cái gì nữa ta, Wall-E đặt vấn đề là khi con robot có cảm xúc. Và đỉnh cao nhất là khi mà cái phim Inside Out á, là khi cảm xúc có cảm xúc thì nó sẽ như thế nào. Nhiều khi Lộc coi phim đó thấy cũng hay, nhưng mà không hiểu tại sao nó hay, mà thấy nó hay là được rồi. Tại vì là mình sẽ nhận thấy là khi mà mình khai thác một ý tưởng dựa trên chất liệu là cảm xúc thì nó tác động tới người ta rất là nhanh chóng, rất là sâu sắc, đúng không? Thì vậy thì khi mà mình ứng dụng nó vào đời sống thì như thế nào? Nó cũng tương tự như vậy thôi. Mình nhân hóa mọi thứ lên đi, mình xem mọi thứ, mọi vật vô tri vô giác xung quanh mình đều có cảm xúc đi thì nó như thế nào. Chẳng hạn như cái ghế nãy giờ là mình nặng cân quá đi, là cái ghế này giờ đang than á, nhỏ này ăn cho cố vô nồi tao nặng chết. Một hôm bạn Lộc qua rước Lộc đi uống trà sữa. Xong cái hôm đó trời âm u như trời Hà Nội mấy bữa nay vậy đó. Cái Lộc mới bước ra khỏi nhà, Lộc ngó lên trời nói là thời tiết gì xấu dữ vậy trời. Xong bạn Lộc mới nói là mày cẩn thận mồm miệng, mày biết đâu trên trời thời tiết cũng đang nhìn xuống mày, tao xấu trách mày đẹp. Đúng không? Hoặc là mình khơi gợi cảm xúc từ mọi vật ra bằng một cách khác nữa, lật ngược vấn đề lại. Ở đây bạn nào còn ế? Nhiều quá. Mình ế á, có ai đi coi bói chưa? Có ai ế mà đi coi bói chưa? Em đúng không? Rồi, thầy bói có nói em có bị duyên âm theo không? Ok, rồi, tốt cho em. Tại vì anh đi coi bói, thầy bói nói anh bị duyên âm theo nên duyên dương không tới được. Xong thầy bói gợi ý anh là đưa 500.000 cho bả đi, bả cắt duyên âm cho. Khùng hay gì? Tao ế ở cõi dương chưa đủ hay sao? Bắt tao có ế ở cõi âm nữa. Nên anh mới nói là không, dạ không, cõi dương con ế không có, con không có hợp nhãn người cõi dương thì thôi. Người cõi âm có người thấy con hấp dẫn, quyến rũ, muốn theo đuổi con thì cứ để họ theo đuổi. Con ma cũng là con người mà, làm gì phải đối xử với người ta vậy, đúng không? Một phần khi mà mình thay đổi góc nhìn rồi, mình lật ngược vấn đề rồi thì mình có thể nhìn mọi thứ nó theo một góc độ khác nhau nữa. Ngày trước, nhiều ngày trước quá, thôi ngày hôm qua đi, Lộc có nhận được một cái bài tập là phân tích một chai nước tăng lực. Thì trong team Lộc có 3 bạn, Lộc mới đưa chai nước tăng lực đó cho bạn thứ nhất. Bạn thứ nhất nói là chai này em thấy thân thuộc lắm, hồi sinh viên em hay chạy deadline, ngày nào em cũng phải uống để có sức làm bài, nên em thấy nó ngon, thơm. Bạn thứ hai, nhìn chai này em thấy cảm động quá, em nhớ tới ba em chú em hồi xưa phải ra đồng làm việc, tự nhiên trưa vô ăn cơm xong cái con chai nước này uống thôi phải buồn khóc lắm. Cái xong tới là hồi Lộc cầm chai nước lên là ủa rồi mắc gì nước tăng lực phải gắn tới đàn ông, mắc gì nước tăng lực phải gắn tới những người làm đồng ngoài đường mệt mỏi khó khăn như vậy. Phụ nữ ta cũng phải làm đồng mà, phụ nữ ta cũng phải lao động chân tay, người ta cũng phải lo toan cho gia đình mà, người ta cũng phải cần nạp năng lượng mà. Cái sản phẩm này đâu nhất thiết phải dành cho đàn ông đâu, đúng không? Thì hy vọng là ai đó mà làm trong ngành quảng cáo mà có coi cái test này hôm nay thì sẽ tạo ra một cái quảng cáo nước tăng lực dành cho phụ nữ nha. Thì khi mà lật cái vấn đề đó lại như thế thì Lộc cảm thấy là ok, mình có thể khai thác nó mà, tại sao lại không? Khi mà mình thay đổi cái góc nhìn từ những chuyện đó rồi á, cái mình sẽ cảm thấy là ok, mình có thể cởi mở với mọi thứ hơn. Như hồi nãy cô Lê có nói, bây giờ một thằng Tây đi ăn dim sum ở phố Tàu cũng chẳng sao cả, mà một người châu Á đi vô nhà hàng Tây mặc đầm Tây ăn bít tết cũng chẳng sao cả. Cái đó là sự trao đổi văn hóa, mình cởi mở với mọi thứ nhiều hơn. Mình không có giới hạn gì cả. Già không nhất thiết phải nghiêm túc, trẻ không nhất thiết phải năng động, và lao động chân tay không có nghĩa là nặng nhọc. Lao động ở văn phòng không có nghĩa là lao động trí tuệ không. Lao động chân tay tôi làm việc với thể lực, có khi tôi yên bình hơn. Còn anh lao động ở trong văn phòng, biết đâu anh làm việc với áp lực thì sao? Ai đi điều trị tâm lý trước người đó thua. Và khi mà mình cởi mở, mình sẽ sống trọn từng cái khoảnh khắc trong cuộc đời mình hơn. Mọi người có đồng ý không? Tức là chuyện gì cũng có thể xảy ra được hết á. Ngày mai chứng khoán rớt giá, hay là mà bữa nay mình flop quá, tự nhiên ngày mai mình lên xu hướng làm sao, đúng không? Hoặc là bữa nay thấy anh đó đẹp trai quá, ngày mai thấy người ta có bồ thấy xấu trai hẳn là.
Thì mọi chuyện gì cũng có thể xảy ra, thì khi mà mình cởi mở mình sẽ dễ dàng thích ứng với những cái tình cảnh đó hơn, mình sẽ dễ dàng làm bạn với nó hơn. Thì khi mà mình sống trọn mọi khoảnh khắc thì Lộc có rút ra được một cái kinh nghiệm từ những cái công việc của mình. Đó là khi những cái ký ức đẹp đẽ và đáng nhớ nhất trong đầu mình nó được tạo ra từ 3 thứ: không gian, thời gian và cảm xúc. Thì có một thứ bao hàm được cả 3 thứ đó vào, đó chính là khoảnh khắc, là cái moment mà mình đang làm cái gì đó. Thì sự sáng tạo của mình, cái cách mà mình nghĩ về mọi thứ, cái thứ mà mình dùng trên tay, cái thứ mà mình muốn truyền tải tới người ta, nếu như nó có thể làm đẹp mọi khoảnh khắc thì nó giúp cho cái cuộc sống của mình tốt đẹp hơn, nó giúp cho mình cảm thấy hạnh phúc hơn. Như vậy, nói tóm lại, sự sáng tạo giúp cho con người ta hạnh phúc hơn, đúng không? Ở đâu con người chưa hạnh phúc, ở đó sẽ có sự sáng tạo xuất hiện để giải quyết vấn đề đó. Thì mọi người sẽ thấy là nhạc bolero, nhạc tiền chiến, nhạc blues, nhạc jazz, văn học, mấy cái mà khổ như là Vợ chồng ma phủ nè, hay là điện ảnh nè, những bộ phim đi vào lịch sử điện ảnh thế giới, đều bắt nguồn từ những cái nghịch cảnh, đều bắt nguồn từ những cái mà nó không có được hoàn hảo trong cuộc sống. Và khi đó người ta dùng sáng tạo để mà chữa lành nó. Giống như cái bài chia sẻ của anh Trí lúc nãy, mình nói là kháng thương trước nghịch cảnh, sáng tạo cũng là một cách như thế. Và điều cuối cùng sau cái chuyện làm đầy khoảnh khắc mà Lộc muốn chia sẻ cho mọi người ngày hôm nay: sáng tạo thôi, tối đi ngủ giùm cái đi. Cái này Lộc chưa làm được đâu, thật. Tại vì thức khuya riết quen thói. Nhưng mà thật sự nha, cái giấc ngủ của mình nó rất là quan trọng. Nó ảnh hưởng tới tư duy, nó ảnh hưởng tới thể chất, nó ảnh hưởng tới cái sức khỏe tinh thần của mình nữa. Sức khỏe tinh thần nó dính tới cảm xúc. Mình muốn làm một cái thông điệp, mình muốn cái ý tưởng sáng tạo của mình đánh vào cảm xúc của người ta, mà mình chưa chăm sóc được cho cảm xúc của mình tốt thì làm sao mình làm được chuyện đó. Thì nếu như mình có một cái giấc ngủ tốt, mình có một sức khỏe tốt, cảm xúc của mình tốt hơn, thì nó sẽ giúp ích cho mình về chuyện đó. Và cái thứ hai, đi ngủ đúng giờ, tức là mình đang sinh hoạt giống người bình thường. Thì mình sinh hoạt giống người bình thường, mình hòa nhập vào cuộc sống bình thường, mình hiểu được những gì người bình thường nghĩ, mình tạo ra được một ý tưởng bình thường, được người bình thường hiểu, người bình thường áp dụng nó vào cuộc sống, giải quyết được vấn đề của người ta hạnh phúc hơn, thì tự khắc cái ý tưởng bình thường đó của mình nó sẽ trở nên phi thường. Mình tên là Lộc Lê và cảm ơn mọi người đã lắng nghe bài TED Talk của mình.